Ui con gì thấy ghê quá. Đang ăn chứ kìa. À chín mùng quá trời luôn rồi. Trời gớm rồi, giống như mấy con dồi. Ý niên đẻ dồi gì. Làm ba. Ghê quá. Ba thằng đi bắt ủ hết ăn luôn. Ăn cua bự. Trong miệng đó, trong miệng nói trời luôn á. Má này nó phúng ra kìa.